Xin chào tất cả các bạn đến với bản tin B-Network của CDV Channel. Nếu như không có mình nét kính để xây dựng hệ sinh thái của B-Network thật vững chắc và tạo giá trị bền vững cho đồng xu B, chuyện gì sẽ xảy ra? Mời các bạn xem nội dung video. Tôi biết, bạn biết, cùng nhau chia sẻ. Điều gì sẽ xảy ra nếu không có mình nét kính? Số 1. Một mạng mở có nghĩa là mạng mở hoàn toàn, tức là mã nguồn mở và mã nguồn sẽ bị ăn cắp ý tưởng. Số 2. Mã sẽ bị lạm dụng. Số 3. Hệ sinh thái sẽ thất bại khi nó chưa hoàn chỉnh. Số 4. Có nguy cơ không thể thành lập cộng đồng. Số 5. Tổn thất không thể kiểm soát được. Vậy mainnet kính là gì? Nói ngắn gọn, mainnet kính là thêm tường lửa vào để ngăn chặn sự kết nối của mạng bên ngoài. Ưu điểm của việc này là tránh xảy ra lỗi. Nếu thời gian kiểm tra không đủ thì điều kiện để mainnet mở là không thể đáp ứng. Mainnet kính phải được chuẩn bị kỹ lưỡng, cẩn thận, vì nếu có sơ suất trục trặc xảy ra phải khắc phục tất cả ở trạng thái tốt nhất thì mainnet mở mới được diễn ra. Giai đoạn chuyển tiếp của mạng là khi mainnet kính và testnet đang chạy cùng một lúc. Mainnet mở còn được gọi là open mainnet. Mainnet mở có nghĩa là các mạng khác, blockchain khác, các cá nhân và nhiều hình thức khác có thể kết nối với mạng chính. Tường lửa sẽ bị hủy và các lệnh gọi API sẽ không được bảo vệ bởi tường lửa. Bất kỳ người tiên phong nào cũng có thể tiếp cận mạng chính, và cổng mạng thử nghiệm tại thời điểm này sẽ bị hủy bỏ để đạt hiệu quả tối đa. B phải xây dựng được một hệ sinh thái mạnh mẽ và gia tăng giá trị cho B. Đồng thời, mọi người cần lưu ý rằng, để thực hiện được tính kinh tế của B thì giá trị và giá cả của nó phải tương đối ổn định để đáp ứng lợi ích của các thương gia. Do đó, liệu giá của B có không thay đổi hay không đã trở thành chủ đề tranh luận không ngừng của những chúng ta. Về vấn đề này, tôi cho rằng chúng ta nên nhìn nhận vấn đề này ở góc độ phát triển. Hệ sinh thái do B đặt và xây dựng cẩn thận đề cập đến một hệ sinh thái công nghệ, nói chính xác là một hệ thống thị trường kinh doanh năng động dựa trên một hệ thống công nghệ. Mặc dù sinh thái ở đây đã là một kiểu vay mượn, trích dẫn, chuyển nghĩa hợp lý, nhưng các đặc điểm cơ bản quan trọng nhất của hệ sinh thái đều giống nhau. Hệ sinh thái mà B theo đuổi là một hệ thống kinh tế thị trường mới tự tổ chức, sôi động, năng động, đa dạng và có độ mở cao dựa trên tính hợp lý về kỹ thuật và thành tựu khoa học và công nghệ toàn diện. Cuối cùng xin cung cấp cho các bạn một tin về phần lõi của B. B đã nâng cấp máy chủ từ phiên bản hạn chế V15 lên V18, đó là lý do cách đây vài hôm hệ thống B bảo trì 2 đêm liên tục. Nốt được sử dụng trước đây là giao thức đồng thuận Stellar của V15. Khả năng của V15 bị hạn chế. Chúng chỉ có thể thực hiện một số sổ cái tương đối đơn giản. Rất khó để xây dựng các ứng dụng DeFi và NFT phổ biến nhất trên đó. Nhưng V15 cũng có ưu điểm là sau nhiều năm, công nghệ bên trong đã phát triển đến giai đoạn rất trưởng thành và ổn định. Hiện các lập trình viên dưới quyền Nikola đang tập trung vào việc nâng cấp các nút lên V18. V18 này thì khác. Nó tương đương với giải pháp nâng cao của V15. Nó là một thứ tiên tiến hơn V15. Nó hỗ trợ một số hợp đồng thông minh phức tạp hơn và có thể dễ dàng hơn một loạt các ứng dụng rất hứa hẹn như DeFi và NFT hiện tại và trong tương lai. Đây là lối nhất được đề cập ở phần đầu. V18 đã được thực hiện trên Stellar vào năm ngoái và đã được khoảng 1 năm. Mặc dù bây giờ nó chưa quá trưởng thành nhưng nó đã hoạt động tương đối tốt trên Stellar. Công nghệ cơ bản của B được tối ưu hóa trước mạng chính. B muốn tận dụng thế mạnh này để đột phá một vài ứng dụng sinh thái mạnh mẽ hơn, để có thể thu hút sự ưu ái của những ông chủ có năng lực hơn, và đương nhiên là họ sẽ căn chỉnh một cách có ý thức về phía B. Pico Team đang làm việc hết sức mình để đưa ra một hệ thống hoàn hảo nhất. Họ đang làm tất cả những gì có thể vì tương lai của chúng ta. Hãy thắp sáng tia sét của bạn đúng giờ, mỗi ngày và lan tỏa giá trị B đến cộng đồng. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chúc các bạn thành công và trở nên giàu có.